một cô gái lại dâu tầm bàn chân, đã dám hát câu này khi thấy thuyền hòa tưởng Nguyễn Phúc Lan đi qua. Ta nghe chốn lượt thuyền rồng, tiếp thương Phật tiếp má hồng nắng. Thuyền rồng lúc mà mình đi ra cào cào mà chưa tới trên cá cái bên đó này mình mới thấy quá hả? Chích leo luôn. Rồi.